Xin chào các bạn, mình là bác sĩ Tô Lân Phương, hiện đã công tác trong lĩnh vực da liễu thẩm mỹ được 11 năm và đã có chứng chỉ hành nghề. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn những sai lầm thường gặp khi mà thoa dưỡng chất vào trong da của mình, và Phương sẽ hướng dẫn các bạn cách thoa dưỡng chất cho phù hợp để tránh được hiện tượng không có phát huy được hết tác dụng của dưỡng chất các bạn nhé. Việc thoa dưỡng da đúng cách và khoa học rất là quan trọng, vì khi đó chúng ta sẽ giúp cho dưỡng chất thấm vào trong da của mình tốt hơn, và từ đó dưỡng chất sẽ phát huy được tối đa tác dụng trên da của mình, và chúng ta sẽ tiết kiệm được thời gian và công sức trong cái việc chăm sóc da. Những sai lầm khi mà chúng ta chăm sóc da, sai lầm thứ nhất là liên quan tới việc làm sạch da, đó là rửa mặt. Thì khi rửa mặt có một số bạn thì lại rửa mặt quá nhiều lần, dẫn đến hiện tượng là trôi đi cái lớp lipid bảo vệ da của mình và ảnh hưởng đến cái hệ khuẩn trên da. Một số bạn khác thì lại rửa mặt quá ít thì sẽ dẫn đến hiện tượng là chất xơ, bụi bẩn, tế bào chết không được làm sạch, nó sẽ kẹt vô lỗ chân lông và sinh ra mụn ẩn. Như vậy thì khi chúng ta rửa mặt, chúng ta chỉ nên rửa 2 lần với sữa rửa mặt một ngày thôi. Buổi tối thì chúng ta không được quên, buổi sáng thì chúng ta có thể quên được một vài lần các bạn nhé. Việc sai lầm thứ hai là cái việc làm sạch tay trước khi chúng ta rửa mặt, hoặc là chúng ta thoa dưỡng chất lên trên da. Tại vì các bạn biết không, trên cái tay của mình là chúng ta sẽ chạm vô rất là nhiều thứ và có rất là nhiều vi khuẩn trên cái bàn tay của chúng ta, nên khi chúng ta dưỡng da, thoa dưỡng chất thì chúng ta phải làm sạch tay trước nhé. Nếu không thì những vi khuẩn trên tay chúng ta sẽ đi theo cái dưỡng chất bám vào da của chúng ta, mà trên cái dưỡng chất thì lại có rất nhiều chất dinh dưỡng thuận lợi cho vi khuẩn phát triển, thì lúc đó giống như là chúng ta đang cấy vi khuẩn trên da mặt vậy đó. Cái sai lầm thứ ba đó là khi chúng ta thoa dưỡng chất thì chúng ta lại không có khóa cái dưỡng chất đó lại. Việc này xảy ra khi chúng ta thoa những dưỡng chất mà dạng lỏng, ví dụ như là nước thần hoặc là serum, hoặc là mà chúng ta không có khóa kem thì dưỡng chất sẽ bị bốc hơi rất là nhanh, cho nên là nó sẽ không phát huy được tối đa tác dụng. Như vậy thì để cho cái việc mà thoa dưỡng chất vào trong da được thấm tốt hơn thì chúng ta nên thoa ngay sau khi chúng ta làm sạch da, vì sau khi rửa mặt thì da của chúng ta là lúc mà mềm nhất và nó sẽ thấm dưỡng chất tốt nhất. Nếu chúng ta không thoa ngay tại thời điểm đó thì sẽ dẫn đến hiện tượng là da nó sẽ bị bốc hơi nước nhiều hơn. Thứ hai mà chúng ta nên nhớ là chúng ta thoa dưỡng chất vào da xong chúng ta sẽ khóa lại, và theo thứ tự là từ loãng cho tới đặc. Ví dụ như là chúng ta sẽ thoa từ nước thần, serum xong rồi tới kem. Ngoài ra chúng ta còn có thể phối hợp thêm những cái thiết bị làm đẹp chuyên sâu khác, ví dụ như là sóng siêu âm nè, ánh sáng sinh học, hoặc là điện chuyển ion, hoặc là sử dụng công nghệ nhiệt, tức là nhiệt nóng để mở cái lỗ chân lông ra để tăng hiện tượng vi tuần hoàn máu, và sau đó chúng ta sẽ khóa lại bằng nhiệt lạnh để mà xe kích lỗ chân lông của mình lại, để cho cái việc mà thoa dưỡng chất sẽ được phát huy tối đa tác dụng. Thì có rất là nhiều bạn nhắn tin vô fanpage hỏi Phương là cái việc chăm sóc da tại nhà như thế nào là có hiệu quả, nhất là những bạn mà ở xa không thể nào đến với thẩm mỹ viện của Phương được. Hôm nay là Phương cũng sẽ chia sẻ cho các bạn luôn những cái thiết bị mà giúp cho chăm sóc da hỗ trợ chuyên sâu tại nhà, để mà dưỡng chất có thể hấp thụ tốt hơn. Giống như là chúng ta đi spa đó thì nó phải phối hợp ít nhất là 3 công nghệ. Thứ nhất là cái công nghệ về nhiệt, tức nghĩa là nóng và lạnh. Thì nóng để làm gì? Nóng để cho mở cái lỗ chân lông ra và giúp cho tái tạo cái collagen thông qua cơ chế vi tuần hoàn máu. Và khi sau đó thì chúng ta phải có một cái lạnh để giúp cho khóa dưỡng chất và thu nhỏ lỗ chân lông. Công nghệ thứ hai đó là đèn LED ánh sáng sinh học. Thì đèn LED và ánh sáng sinh học bây giờ đã không còn bàn cãi nữa, là rất có giá trị trong cái việc mà hỗ trợ làm đẹp. Mỗi một màu của đèn LED sẽ có một cái giá trị khác nhau. Ví dụ như là đèn màu đỏ thì sẽ giúp cho giảm viêm, chống lão hóa. Đèn màu xanh lá cây thì sẽ giúp sáng da. Còn đèn màu xanh dương thì sẽ giúp cho diệt khuẩn.
Ngoài ra thì cái công nghệ nữa đó là sóng siêu âm T-Sonic, thì sẽ giúp cho dưỡng chất thấm vào da tốt hơn thông qua cái cơ chế mà rung 90 độ vào trong da của mình, thì chúng ta sẽ cảm thấy là da sẽ được thư giãn. Thì thể theo yêu cầu của rất là nhiều bạn ở xa không đến được với thẩm mỹ viện của Phương, thì Phương cũng có tìm hiểu và xài qua về chiếc máy UFO của Foreo. Thì ấn tượng đầu tiên của Phương là nó rất là xinh, các bạn thấy không, và cầm rất là vừa tay. Thì ở trên đây chúng ta sẽ có những cái mặt nạ và chúng ta sẽ scan mã code của những cái mặt nạ này và chúng ta để vào thì máy sẽ tự động chọn được cái chế độ là nóng, lạnh, rồi đèn led nào, thời gian rung bao lâu để mà phù hợp với cái mặt nạ đó. Và khi chúng ta đưa cái mặt nạ vào trong da của mình á, thì chúng ta sẽ cảm nhận được là nó rất là thư giãn, rất là ấm, và khi nó lạnh nó cũng cảm thấy sướng nữa. Tại vì khi mà dưỡng chất thấm vào thì mình thấy da mình nó sẽ căng hơn, mịn hơn, và mình không có cảm thấy là mất đi cái dưỡng chất phí, tại vì nó không có vô hết vào trong da của mình. Thường thì sau 90 giây nó đã xong rồi, nhưng mà Phương thì Phương thích làm 2-3 lượt kể cả mặt, cổ, cho nên thường Phương sẽ xài khoảng 2 đến 3 phút. Thì cảm nhận riêng về của Phương á, thì Phương sau khi xài thì Phương cảm thấy là khá là thích, tại vì tiết kiệm rất là nhiều thời gian so với những cái việc mà đắp mặt nạ truyền thống. Phương hy vọng là khi các bạn xài thì các bạn sẽ cho thêm review cho Phương xem như thế nào, có thích giống như Phương không nhé. Như vậy thì sau cái buổi chia sẻ ngày hôm nay thì Phương hy vọng rằng các bạn đã tìm được lời giải đáp cho cái việc là làm sao để thoa dưỡng chất vào trong da của mình mà hiệu quả nhất, khoa học nhất, đúng cách nhất để dưỡng chất có thể phát huy được và tối đa tác dụng vào trong da của mình. Và đặc biệt đây là món quà mà Phương dành cho các bạn ở xa không đến được với thẩm mỹ viện của Phương, vẫn có thể chăm sóc da tại nhà giống như là đi spa các bạn nhé. Phương cảm ơn các bạn đã chăm chú theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.